Tôi là ai? Tại sao tôi ở đây? Ý thức là gì? Những hạn chế của sáng tạo này là gì? Tại sao chúng ta không thể nhận thức được những hạn chế này? Tại sao ý thức lại mang theo bản ngã? Và tại sao chúng ta tồn tại ngay từ đầu? Đây là những câu hỏi tâm linh tối thượng, hai ảo tưởng ngăn cản chúng ta trải nghiệm câu trả lời. Một bên ngoài và một bên trong. Ảo tưởng bên ngoài là vũ trụ mà chúng ta nhận thức xung quanh mình. Ảo tưởng bên trong là tâm trí. Khi chúng ta cố gắng hiểu ảo tưởng bên ngoài, từ góc nhìn cổ điển, mọi thứ dường như có trật tự và được chi phối bởi các quy luật, có thể dự đoán được. Nhưng khi chúng ta đi sâu hơn vào thế giới lượng tử, chúng ta gặp phải sự hỗn loạn. Các quy tắc của vật lý cổ điển không còn áp dụng được nữa. Mọi thứ trở thành vấn đề xác suất. Chúng ta vẫn không hiểu tại sao những quy luật tương tự hiệu quả trong thế giới cổ điển lại thất bại trong thế giới lượng tử. Ảo tưởng bên trong tâm trí hoạt động theo cách ngược lại. Ban đầu, nó có vẻ hỗn loạn và ngẫu nhiên, nhưng khi chúng ta đi sâu hơn, chúng ta bắt đầu tìm thấy sự bình yên và sự sáng suốt thiêng liêng. Tâm trí là một ảo tưởng, nhưng nó cho chúng ta trải nghiệm cuộc sống. Nó tạo ra sự mất cân bằng bên trong chúng ta, điều khiển sự tồn tại của chúng ta. Khi chúng ta đạt đến trạng thái vô niệm, ta có thể cảm thấy như một tảng đá tĩnh lặng và vô hồn. Mặc dù tâm trí mang lại sự sống cho chúng ta, tôi khuyến khích bạn hãy tìm kiếm sự giác ngộ để thoát khỏi ảo tưởng và trải nghiệm bản ngã đích thực của mình. Đây là một cơ hội mà chúng ta không nên bỏ lỡ, một cơ hội hiếm có để thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Vì hai ảo tưởng này, chúng ta không thể nghĩ xa hơn cuộc sống này. Nhưng chúng ta phải nhớ rằng, tạo vật này có những giới hạn. Nếu chúng ta bỏ lỡ cơ hội này, chúng ta có thể vẫn bị mắc kẹt trong vòng luân hồi. Chỉ thông qua tâm linh, chúng ta mới có thể vượt qua những giới hạn này. Bên cạnh những mục tiêu vật chất, chúng ta phải có một mục tiêu tâm linh, và mục tiêu đó nên là sự giác ngộ. Nếu mục tiêu tâm linh của bạn không phải là sự giác ngộ, thì bạn vẫn chưa đi trên con đường tâm linh đích thực. Bạn có biết hành trình tâm linh thực sự của mình bắt đầu khi nào không? Nó bắt đầu sau khi bạn giác ngộ, sau khi bạn đã trải nghiệm được con người thật của mình. Mọi thứ trước đó, dù chân thành đến đâu, cũng chỉ đơn giản là sự chuẩn bị. Cũng giống như trường mầm non chuẩn bị cho trẻ em học tập thực sự, các bài thực hành tiền giác ngộ của bạn chuẩn bị cho bạn hành trình, nhưng chúng không phải là hành trình thực sự. Mục tiêu tâm linh ban đầu của chúng ta nên là sự giác ngộ. Và sau đó, hành trình thực sự mới bắt đầu, một con đường dài và sâu sắc vẫn còn ở phía trước. Tôi có thể tự tin nói rằng chúng ta vẫn còn nhiều điều phải học về tâm trí. Chúng ta chỉ mới bắt đầu khám phá câu trả lời cho vô vàn câu hỏi xoay quanh nó. Trong cuốn sách này, tôi muốn chia sẻ cách một người giác ngộ hiểu những câu hỏi sau. Giác ngộ là gì? Giác ngộ liên hệ với tâm trí như thế nào? Tâm trí thực sự là gì? Chúng ta trải nghiệm những suy nghĩ và giấc mơ như thế nào? Tại sao chúng ta gặp phải những suy nghĩ tiêu cực và áp đảo? Làm thế nào chúng ta có thể kìm nén tâm trí? Sự bình an nội tâm ảnh hưởng đến suy nghĩ của chúng ta như thế nào? Những sức mạnh tâm linh nào định hình tâm trí? Những năng lượng tâm linh nào ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta? Tâm trí hiện tại là gì? Các loại suy nghĩ khác nhau là gì? Phương pháp thực hành tâm linh nào là tốt nhất và duy nhất có thể dẫn chúng ta đến sự giác ngộ? Thân chào đến người nghe kênh Daily Life Podcast. Mình đang mời các bạn đón nghe tập 1 vào video podcast kế tiếp với chủ đề Tại sao việc cố gắng đạt được sự giác ngộ lại đáng giá? Bài đọc này chỉ nhằm mục đích tham khảo. Khi còn nhiều điều để hỏi, bạn có thể hiểu được sự bình an nội tâm là gì? Bạn có thể tin vào sự thật? Có thoát khỏi khổ đau không? Thế nào là sống trong lạc thú? Bài đọc này chỉ nhằm mục đích tham khảo. Mời các bạn tiếp tục đón nghe tập 1 vào video podcast kế tiếp với chủ đề Tại sao việc cố gắng đạt được sự giác ngộ lại đáng giá? Daily Life Podcast, Anthony L.